sao có nhiều giống chó mới du nhập vào xứ Wales. Corgi bắt đầu giao phối với chúng và cho ra đời một nhánh mới có tên là Pembroke Wales Corgi, người ta gọi ngắn gọn là Pembroke Corgi. Còn giống chó Corgi cổ xưa được gọi bằng cái tên khác là Cardigan Wales Corgi. Pembroke Corgi có nguồn gốc từ giống chó chiếc đuôi rất ngắn. Hầu hết giống Pembroke được sinh ra đều không có đuôi. Nếu sinh ra có đuôi thì khi được 2 đến 5 ngày tuổi sẽ được cắt đuôi. Pembroke cao khoảng 25 đến 30 cm và nặng khoảng 13 kg. Giống này có thân dài, đuôi ngắn và tai vểnh nhọn. Corgi có thân hình gần giống với giống to lớn nhưng chân ngắn. Khi nuôi bạn cần kiểm soát khẩu phần và tập thể dục của những chú chó này. Cardigan Wales Corgi là một giống có chiều cao khiêm tốn, thân dài với đôi tai lớn, dựng đứng. Đuôi cụp xuống so với dòng Pembroke không có đuôi. Giống này trông nặng hơn giống Pembroke, tai to và chân tròn giống Pembroke.